Anh chạy ra biển luôn luôn hả? Có cái trail này đẹp lắm, này hình đẹp lắm. Được, có xe vậy thấy không? Ủa là đó, là đó. Thôi xe này giờ đi cát thôi. Nó lủng nó đứng cát. Ra nó rồi phải đẩy ra lửa. Ừ, xe này thôi đi. Với lại dính xe nặng nữa. Con Hòa chứ, con Hòa đó chứ, con Hòa đây lượm vỏ lên mấy trăm pound chưa. Đi theo người ta cái đường thấy nó cứng lắm. Thì nó đi lạch ra được rồi.